thế giới quanh ta nè. Mưa không buồn, chỉ là người đứng dưới mưa đang buồn. Có một chiều cuối mùa mưa, có một quán cà phê nhỏ, nơi ô cửa kính vẫn còn lấm tấm. Những giọt nước chưa kịp khô. Ngoài đường, người ta hối hả trở về nhà sau một ngày dài. Có người cười nói, có người lặng lẽ, có người vừa đi vừa cúi mặt vào chiếc điện thoại. Như thể thế giới xung quanh chưa từng tồn tại. Ở một góc quán, một người trẻ ngồi một mình. Trước mặt là ly cà phê đã nguội từ lúc nào. Thứ duy nhất còn nóng có lẽ là đôi mắt vừa đỏ hoe sau những lần cố ngước lên nhìn trần nhà để ngăn nước mắt rơi xuống. Không ai biết người ấy vừa trải qua điều gì. Có thể là một cuộc chia tay, có thể là một lời từ chối, cũng có thể chỉ là một ngày quá mệt mỏi. Nhưng lạ thay, khoảnh khắc ấy bất chợt gợi nhớ đến một câu nói rất cũ. Con người ta khóc cũng giống như trời mưa. Chỉ khi nào hết nước thì trời mới thôi mưa. Và chỉ khi nào nỗi đau cạn đi thì con người mới thôi khóc. Thoạt nghe, đó chỉ là một sự so sánh rất bình thường. Nhưng càng lớn lên, càng nhận ra giữa nước mắt của con người và những cơn mưa của bầu trời có quá nhiều điều giống nhau. Có những cơn mưa đến rất bất ngờ. Bầu trời vừa xanh trong đó thôi, vậy mà chỉ ít phút sau, mây đen kéo đến, gió nổi lên, rồi mưa trút xuống như thể đã tích tụ từ rất lâu. Con người cũng vậy. Có những người hôm qua còn cười rất tươi, hôm nay lại khóc. Không phải vì họ yếu đuối, chỉ là cảm xúc vốn không có lịch hẹn. Không ai biết chính xác khi nào trái tim mình sẽ đầy, cũng chẳng ai biết lúc nào nó sẽ vỡ òa. Hồi còn rất trẻ, ai cũng từng nghĩ tình yêu là thứ đẹp nhất trên đời. Đẹp đến mức người ta có thể vì một ánh mắt mà chờ đợi, vì một nụ cười mà vui cả ngày, vì một tin nhắn mà thức trắng đêm, và cũng vì một lời chia tay mà tưởng như cả thế giới sụp đổ. Thanh xuân là khoảng thời gian kỳ lạ như thế. Chúng ta yêu bằng tất cả những gì mình có, không giữ lại, không phòng bị, không tính toán, cũng chẳng chuẩn bị cho một ngày phải mất đi. Ngày ấy, ai cũng từng nghĩ người đầu tiên mình yêu sẽ là người cuối cùng. Ai cũng từng tin lời hứa mãi mãi sẽ thật sự kéo dài mãi mãi. Cho đến khi một ngày nào đó, người từng nắm tay mình đi qua cả thành phố bỗng trở thành người xa lạ. Người từng nói đừng bao giờ rời xa nhau nha, lại là người bước đi trước. Và điều đau nhất không phải là chia tay, mà là sau chia tay, mọi thứ vẫn còn nguyên. Con đường ấy vẫn ở đó, quán cà phê ấy vẫn mở cửa, bài hát ấy vẫn phát. Chỉ có hai người không còn đi cùng nhau nữa. Có người nói thời gian sẽ chữa lành mọi vết thương. Đã từng có lúc cũng tin như vậy, nhưng sau này mới hiểu thời gian không chữa lành. Thời gian chỉ dạy chúng ta cách sống chung với những vết thương ấy. Giống như một người từng bị gãy tay, xương rồi sẽ liền, nhưng mỗi khi trái gió trở trời, nơi ấy vẫn nhói lên một chút. Tình yêu đầu cũng vậy. Có thể bạn đã quên ngày sinh của người đó, quên số điện thoại, quên địa chỉ, quên cả khuôn mặt, nhưng sẽ luôn có một bài hát, một mùi hương, một cơn mưa bất chợt khiến trái tim mình khựng lại vài giây. Không phải vì còn yêu, mà vì ký ức chưa từng chết. Chúng chỉ ngủ yên ở một góc rất sâu, đợi một điều gì đó đánh thức. Có người từng hỏi, nếu biết trước sẽ đau như vậy, bạn còn chọn yêu không? Chỉ biết im lặng rất lâu, bởi câu hỏi ấy
giống như hỏi một người từng đi qua mùa xuân rằng liệu họ có muốn mùa xuân quay trở lại, dù biết sau đó sẽ là mùa lá rụng. Có lẽ vẫn sẽ yêu, bởi thanh xuân nếu không có một lần yêu đến hết lòng thì sẽ giống như bầu trời chưa từng có mưa, đẹp đấy, trong xanh đấy, nhưng lại thiếu mất điều khiến con người nhớ mãi. Nước mắt chưa bao giờ là dấu hiệu của sự thất bại. Đó chỉ là cách trái tim tự rửa sạch những điều mình không còn giữ được. Giống như bầu trời sau cơn mưa luôn trong hơn, con người sau những lần khóc cạn nước mắt cũng dần trưởng thành hơn. Chỉ tiếc rằng khi còn trẻ, chúng ta luôn nghĩ trưởng thành là một điều đáng mong đợi. Đến lúc thật sự trưởng thành mới biết cái giá phải trả cho hai chữ ấy đôi khi chính là những người mình từng yêu nhất. Có những mối tình không đi đến hôn nhân nhưng lại đi theo ta suốt cuộc đời, không phải vì người đó còn ở đó, mà vì phiên bản ngây thơ nhất của chính mình đã mãi mãi ở lại trong mối tình ấy. Rồi một ngày rất xa sau này, bạn sẽ gặp một cơn mưa khác, không còn chạy vội tìm chỗ trú, không còn thấy lòng nặng như trước. Bạn sẽ đứng dưới mưa vài phút, mỉm cười và nhận ra thì ra mình đã đi qua tất cả. Những cơn mưa ngày ấy không biến mất, chúng chỉ trở thành một phần của bầu trời ký ức. Cũng giống như những giọt nước mắt năm thanh xuân, chúng chưa từng vô nghĩa, chúng chỉ âm thầm dạy ta biết yêu sâu hơn, biết trân trọng hơn, và biết rằng có những người sinh ra không phải để đi cùng ta đến cuối con đường. Họ chỉ đến để dạy ta cách yêu, rồi lặng lẽ trở thành một cơn mưa cũ trong ký ức. Để mỗi lần trời đổ mưa, ta không còn trách bầu trời, mà chỉ khẽ mỉm cười với chính mình, vì đã từng có một tuổi trẻ đẹp đến mức dù phải khóc rất nhiều, ta vẫn không hề hối tiếc. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để ủng hộ mình nhé.